Xin chào anh em. Chắc hẳn là mấy hôm vừa rồi chúng ta đều đã được xem cái video clip của anh chàng Moskov về cái phát hiện của anh ta đối với sĩ quan là Thiên Lý Nhãn. Và anh ta đang đặt dấu hỏi là cái sĩ quan này có hoạt động đúng theo những gì mô tả ở trong trò chơi game hay không. Thì mình cũng có xem qua cái video của anh chàng đó, nhưng mà mình phát hiện ra một vài cái vấn đề ở cái video mà anh ta đã thực hiện để kiểm thử đưa ra cái phát hiện của mình. Nhưng trước tiên khi xem video clip đó thì mình sẽ nói một chút về cái anh chàng này và cái phát hiện của anh ta. Anh chàng Moskov đưa ra cái vấn đề là giữa cái sĩ quan là Thiên Lý Nhãn khi mà triển khai ở vị trí là đội trưởng và vị trí là sĩ quan phụ thì nó ảnh hưởng khác nhau khi chúng ta tấn công vào một căn cứ. Bằng chứng là anh ta đã đưa ra 3 cái bài kiểm thử, và lát nữa chúng ta sẽ cùng xem 3 cái bài kiểm thử mà anh ta đã làm nó như thế nào, và mình sẽ chỉ ra cho anh em là tại sao anh ta đang làm sai. Và cũng từ vấn đề anh ta đưa ra thì mình đã tự mình thực hiện kiểm thử, và chính mình cũng lại phát hiện ra một cái sự thật bất ngờ khác mà không phải liên quan đến anh chàng này, mà đó là liên quan đến sĩ quan khác. Thì các bạn hãy xem ở phần sau của video clip. Ok. Rồi, trước tiên thì chúng ta sẽ cùng phân tích một chút về các cái bài kiểm thử mà anh chàng Moskov này đã thực hiện. Bài kiểm thử đầu tiên là anh ta cho sĩ quan Thiên Lý Nhãn làm sĩ quan chính, sau đó là sĩ quan nữ thần tự do là sĩ quan phụ, và bắt đầu thống kê đo đếm về các cái lượng sát thương khi gây ra cho cái căn cứ màu đỏ này. Trong bài kiểm thử thứ hai thì anh chàng này đảo vị trí giữa sĩ quan là nữ thần tự do làm sĩ quan chính và Thiên Lý Nhãn làm sĩ quan phụ, sau đó là hai cái báo cáo chiến đấu để so sánh. Thế thì các bạn có thể nhìn thấy cái phần báo cáo chiến đấu ở trên màn hình là anh ta đã thực hiện hai cái bài kiểm thử. Và rõ ràng cái bài kiểm thử khi sĩ quan là nữ thần tự do làm ở vị trí sĩ quan chính thì lại cho nhiều sát thương hơn khi mà nữ thần tự do nằm ở vị trí sĩ quan phụ. Đấy, và anh ta đang tập trung vào việc là kiểm thử cái kỹ năng là khi được triển khai, khi được dẫn dắt ở trên các cái đơn vị pháo binh. Và do có sự thay đổi này cho nên anh ta đã thực hiện các cái bài kiểm thử để chứng minh xem liệu cái sự thay đổi về phần mô tả nó có ảnh hưởng đến các cái sát thương khi gây ra trên căn cứ thật hay không. Đó, và rõ ràng các bạn nhìn thấy ở trên màn hình. Rồi, thế thì đến cái bài kiểm thử lần thứ hai. Đến cái bài này thì nó lại không thực sự chính xác. Tại sao lại không chính xác? Bởi vì là cái vị trí xuất hiện của các đơn vị ở trong bài kiểm thử này khác so với khi anh ta thực hiện bài kiểm thử lần 1 vừa rồi. Cái vị trí bị ảnh hưởng ở đây là cụ thể là nó bị ảnh hưởng bởi sĩ quan là Nguyễn Thu Sương và cô nàng nữ bá tước gai ở trên đơn vị bộ binh. Cụ thể các bạn nhìn thấy ở đây khi đơn vị bộ binh phát động cuộc tấn công vào căn cứ bất kỳ thì đơn vị này bắt đầu tăng hiệu ứng có lợi cho các đơn vị đồng minh xung quanh hai ô lưới của bản đồ. Như cái vòng tròn các bạn nhìn thấy đây là đơn vị pháo binh này được hưởng lợi phần hỏa lực đến từ cô nàng Nguyễn Thu Sương. Do đó là toàn bộ cái quá trình kiểm thử này về sau ở trong video clip của anh chàng này làm là bị so sánh sai. Đó. Và mình cũng có hỏi trực tiếp anh chàng này và yêu cầu anh ta thực hiện lại cái bài kiểm thử là đưa cái đơn vị pháo binh của anh ta đứng ngoài tầm kiểm soát của đơn vị bộ binh thì sẽ thấy kết quả ngay. Và rõ ràng nếu như các bạn không tin thì các bạn cũng có thể tự mình thực hiện cái bài kiểm thử đó, đúng không? Đây là trường hợp thứ hai này. Và trường hợp đầu tiên chúng ta có thể tua lại một chút, nhìn thấy ngay. Đó. Đó. Thì khi mà
ở lần kiểm thử đầu tiên này, đơn vị pháo binh của anh ta không nhận được bất cứ một cái phần hiệu ứng có lợi nào đến từ các đơn vị bộ binh để tăng cường hỏa lực cho đơn vị pháo. Còn nếu như các bạn muốn rõ ràng hơn nữa thì các bạn có thể zoom to nhìn kỹ hơn cái biểu tượng ở bên dưới đơn vị pháo binh này này. Nó không có biểu tượng hình hai cây súng ở biểu tượng của đơn vị pháo. Điều đó có nghĩa rằng đơn vị pháo binh này không nhận được tăng cường hỏa lực từ Nguyễn Thu Xương. Trong trường hợp này các bạn nhìn thấy rõ ngay đấy. Nhìn thấy biểu tượng cây súng này không ạ? Đây chính là cái biểu tượng tăng hỏa lực cho các đơn vị đồng minh đứng xung quanh của cô nàng Nguyễn Thu Xương. Còn nếu như các bạn vẫn chưa tin thì mình sẽ mở lại cái kỹ năng của cô nàng này cho các bạn xem. Cái kỹ năng này của các đơn vị bộ binh nó sẽ tăng cường hỏa lực lên đến 2 đơn vị đồng minh đứng ở gần trong vòng 15 giây, tăng cường lên đến 10% hỏa lực. Khi mà anh ta thực hiện cái bài kiểm thử này và so sánh với cái kết quả kiểm thử trước đó anh ta đã làm thì nó có sự chênh lệch ở đây. Đây là cái phần kết quả của anh ta. Thì cái phần kết quả này nó chênh lệch là đến từ 10% của cô nàng Nguyễn Thu Xương. Thì ở đây là mình làm video clip này để các bạn hiểu rõ hơn về vấn đề, và cái video clip này nó chưa được chính xác. Đó. Còn vấn đề thứ hai là gì? Dựa trên cái bài kiểm thử của anh chàng này, và mình cũng tự thực hiện các cái bài kiểm thử của riêng mình, và mình cũng nhờ những người chơi khác có sĩ quan là nữ thần tự do để thực hiện kiểm thử giúp mình kiểm chứng xem cái thông tin mình tìm được nó có đúng hay không. Đây là chính là cái sĩ quan này. Và thông qua một vài cái bài kiểm thử liên quan đến sĩ quan này là mình thấy bắt đầu có vấn đề đặt nghi vấn về cái sĩ quan này. Và chính cái sĩ quan này nó gây ra sự khác biệt về lượng sát thương gây ra cho căn cứ. Đó, chứ không phải anh chàng Thiên Lý Nhãn. Nếu không tin các bạn cứ thử kiểm thử mà xem. Và mình cũng không biết được cái sự khác biệt đấy đến từ đâu. Nhưng cái bài kiểm thử mình đã thực hiện sẽ như thế này. Mình cho cô nàng nữ thần tự do này đi kẹp với các sĩ quan khác với vai trò là sĩ quan chính, và sau đó đưa cô nàng này là sĩ quan phụ, thì nó sẽ cho ra kết quả khác nhau. Và rõ ràng nếu như các bạn đọc bộ kỹ năng của cô nàng này thì không có kỹ năng nào liên quan đến việc là cô nàng này ở vị trí sĩ quan chính hay vị trí sĩ quan phụ, thì khác nhau cả. Nó không giống như anh chàng ngọn lửa bạch kim này. Anh chàng này thì nó nói rõ rằng là sĩ quan chính thì sẽ tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan cho các cái sĩ quan phụ. Cho nên là nếu như chúng ta triển khai anh chàng này là sĩ quan phụ thì rõ ràng cái bộ kỹ năng này sẽ không được tính chẳng hạn. Cái phần 25% này, đấy là điều đương nhiên rồi nhé. Hoặc là cái phần mô tả mà gây ra sự nhầm lẫn, đó là khi dẫn dắt một đơn vị pháo binh này thì chúng ta mới kiểm tra, nhưng mà thực tế kiểm tra không phải. Bằng chứng là các bạn có thể cho anh chàng này đi kèm với cô nàng anh hùng nhân dân là các bạn sẽ thấy ngay. Dù có để là nữ sĩ quan này làm sĩ quan chính hay anh chàng Thiên Lý Nhãn làm sĩ quan chính thì sát thương gây ra cho căn cứ không đổi. Các bạn cứ thử mới xem. Và vấn đề đổi ở đây là do cô nàng này. Đây mới chính là cái mấu chốt của vấn đề. Và mình đã thực hiện một cái bài kiểm thử nhằm kiểm chứng lại cái điều này bằng cách là mình sẽ không sử dụng bất cứ một sĩ quan pháo binh nào để đi kèm với cô nàng là nữ thần tự do. Trong đó thì mình sẽ chỉ đảo vị trí của hai sĩ quan này thôi cho một đơn vị pháo và bắt đầu so sánh. Thì như các bạn có thể nhìn thấy ở trên màn hình là trường hợp đầu tiên mình kiểm thử bằng việc sử dụng nữ thần tự do cộng với anh chàng cỗ máy tác chiến thì nữ thần tự do nằm ở vị trí sĩ quan phụ cho sát thương nhiều hơn. Mình bắt đầu đặt ra câu hỏi và cảm thấy bối rối. Mình vẫn không tin thì bắt đầu lại kiểm thử lần thứ hai là cho chạy thử với anh chàng là thợ săn. Và thì cũng lại ra một trường hợp tương tự như vậy, là lượng sát thương gây ra không đều nhau khi ở vị trí sĩ quan chính và sĩ quan phụ. Và mình thực hiện lại rất nhiều lần các bài kiểm thử này thì lượng sát thương không đổi. Nhưng chỉ cần đảo cô nàng này về vị trí sĩ quan phụ là lượng sát thương nó lại khác. Và trường hợp tiếp theo với cô nàng Mary này thì tự mình kiểm thử nó đều cho ra cái kết quả là khác nhau như thế này. Đó. Mình cũng nhờ một anh chàng ở trong liên minh của mình thực hiện cái bài kiểm thử đó. Thì đây là trường hợp nữ thần tự do nằm ở vị trí sĩ quan phụ. Còn trường hợp chiến báo này là nữ thần tự do nằm ở vị trí sĩ quan chính. Lượng sát thương gây ra rất khác nhau. Vấn đề đặt ra ở đây là gì? Cô nàng nữ thần tự do này, như chúng ta đọc toàn bộ các mô tả ở các kỹ năng, nó không có dòng nào nói về việc là đứng ở vị trí sĩ quan chính hay phụ là khác nhau. Về mặt lý thuyết logic là gì? Với tất cả những cái sĩ quan này, chúng ta có đảo vị trí chính hay là đảo ở vị trí phụ thì nó không ảnh hưởng cái phần sát thương kỹ năng của sĩ quan đầu ra. Không tin các bạn cứ thử mà xem. Và mình nghĩ rằng là chúng ta cần phải đặt dấu hỏi vào cái cô nàng này. Và nếu như các bạn có sĩ quan này
thì các bạn có thể tự mình thực hiện kiểm thử. Và nếu như có sự khác biệt rõ ràng thì các bạn hãy để lại ở phần bình luận nhé. Đây là một câu hỏi mở để cho tất cả các bạn cùng mình thực hiện các bài kiểm thử này, để chúng ta cùng nhau tìm ra câu trả lời liệu rằng có phải sĩ quan này là một trong số những sĩ quan đang bị lỗi hay không. Và nếu lỗi như vậy thì chúng ta có quyền đòi hỏi nhà phát hành cho một câu trả lời xứng đáng. Rồi, video clip của mình xin tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye.